Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ thêm một cái công thức bánh bông lan nướng bằng chảo. Đơn giản, dễ thành công mà mình không có cần phải đánh bông trứng cho nó cực đâu. Làm kiểu này bánh rất là ngon, mềm xốp và thơm phức à. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Ở đây thì mình có một chén bột mì số 8 150g. Bên đây là mình dùng 2 cái trứng gà lớn, 2 muỗng cà phê baking powder bột nở, thêm chút muối và một ống vani, 3 muỗng canh dung dầu ăn 50g và 100ml sữa tươi, mình dùng loại không đường, 100g đường nữa nha. Bây giờ đập hết 2 cái trứng gà mình cho hết vào trong thau luôn. Công thức này rất là dễ luôn á. Mình thấy ai cũng làm được thành công. Tiếp theo là cho muối vô nè. Vani cũng cho vô luôn cho bánh nó thơm. Rồi khuấy sơ cái nha, cho cái hỗn hợp này nó quyện đều. Mình không có cần phải đánh, mà mình chỉ cần khuấy thôi à. Bánh vẫn nở xốp bông y như kiểu truyền thống mà đánh bông trứng vậy đó. Rồi bây giờ cho đường vô hết luôn. Cái lượng đường này là mình thấy bánh nó ngọt ngon nha. Công thức này mình làm là nó sẽ vừa ăn chứ nó không có quá lạc đâu. Khuấy sơ cái nữa ha, cho đường nó tan sơ cái rồi cái cho tiếp sữa tươi vô. Cũng khuấy đều lên. Làm bánh bông lan nếu mà các bạn đánh bông trứng mà làm không kịp là nó dễ bị xẹp lắm. Còn làm kiểu này không có đánh bông trứng nên là mình làm từ từ thong thả, không có sợ bị xẹp đâu. Rồi bây giờ cho hết chén bột vô nè. Bột nở cũng cho vô luôn. Dầu ăn giúp cho bánh của mình nó bóng mềm và nó béo ngon. Mình trộn đều lên. Mình dùng cái bột mì này là cái loại thấp protein thì bánh nó sẽ xốp hơn. Các bạn đừng có dùng cái loại protein nó cao quá nha, thì cái độ xốp nó sẽ giảm lại. Mình cứ trộn cho nó thật là đều. Mình có bán thêm các sản phẩm ở trong kênh thì mời các bạn bấm vào trong kênh mình rồi chuyển đến cửa hàng xem và lựa chọn mua ủng hộ mình với nha. Cứ khuấy cho nó thật đều vậy nè. Nếu mà sợ nó không đều thì mình dùng cái rây mình lọc nó lại để cho bột của mình nó đều, nó mịn hơn. Khuấy chút xíu thì nó đều rồi. Các bạn thấy cái phần bột của mình nó sẽ hơi sệt nha, nhưng nó không có quá lỏng đâu. Cái độ nó sệt cao thì mình làm bánh lên nó sẽ xốp ngon. Mình dùng đây là cái chảo chống dính sâu lòng, quét sơn lớp dầu. Chảo này chảo 18 Rồi cái mình cho bột vô ha, làm nóng chảo trước rồi hả gót bột vô để cho bánh nó không có bị chai. Gót vô hết luôn. Và nhớ là mình nướng bếp ga thì các bạn để mức lửa thấp thôi nha. Đậy nắp lại cho nó có hơi thì nó chín mới đều. Rồi cái xay chảo. Mình nướng hồi nãy giờ khoảng 20 phút Mỗi lần cứ 3 phút là mình xay cái chảo một lần để cho nó chín đều. Bây giờ sẽ kiểm tra nha, xem coi ở bên trong nó chín chưa. Wow, thơm quá chừng, thơm mùi vani với các bạn. Một món bánh bông lan chỉ với cái chảo chống dính, ai cũng thực hiện được. Bây giờ mình sẽ úp ngược nó để nướng thêm một mặt nữa. Vàng ngon quá chừng luôn nè. Ở chính giữa thì nó sẽ hơi vàng hơn xung quanh, nhưng mà vậy thì bánh nó mới thơm. Mình sẽ nướng thêm cái mặt ở bên trên thêm cho nó hơi vàng chút nữa để cho bánh nó ngon hơn nha. Cứ xay chảo một chút nữa là được à. Kiểm tra xem nó vàng thì mình tắt bếp. Bánh đã sẵn sàng rồi. Và công thức này thì các bạn nướng lò cũng được luôn. Mình nướng 180 độ C khoảng 30 phút. Sẽ cắt ổ bánh ra cho các bạn xem ha. Bên trong bông xốp mềm và thơm dữ lắm. Bánh vẫn còn nóng luôn á. Wow, bốc khói luôn. Wow, bên trong xốp quá chừng luôn nè. Thường làm bánh bông lan mình hay áp dụng cách này nè. Làm chảo hoặc là nướng khuôn cũng vậy luôn.
đều là ngon luôn, không có cần phải đánh bông trứng gì hết. Mà nó ngon giống như là cái kiểu bánh ngày xưa vậy nha, chứ nó không có thua đâu. Đó, bên trong bông mềm nè. Cái này mà có thêm nho khô nữa, các bạn cho vào trong bánh á, ăn ngon lắm. Cái mặt ở bên dưới mình nướng nó hơi vàng chút để cho bên trong nó chín kỹ á. Đó, ngon quá chừng. Ra ổ bánh nó xốp bông, cầm lên nó nhẹ giống như là cái bông mút vậy đó. Còn các bạn làm á, nếu mà lỡ nó hơi chai á, là do cái bột nở của mình á, nó hết hoạt động nha. Chứ cái công thức bánh này vừa có trứng vừa có bột nở nên là bánh nó dễ nở và nó xốp. Bên trong rất là mềm, từ trên xuống dưới luôn, bánh nó không có bị chai gì hết á. Có thêm dầu ăn giúp tạo thêm cái độ béo và cái độ bóng cho bánh. Bánh ngọt đậm đà luôn á. Mình dùng công thức này là mình thấy ngon, chứ nó không có quá ngọt nhiều mà nó cũng không lạt nữa. Nếu như mà ai mà thích ít ngọt hơn á, cũng có thể giảm chút xíu đường lại. Và cái ngoài cái sữa tươi á, thì nếu thích béo á, thì mình thay bằng nước cốt dừa cũng ngon luôn. Và công thức này cũng có thể hấp luôn nha. Hấp hay là nướng gì mình thấy cũng ngon hết á. Đến đây á, thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video ngày mai.